Xin chào, đây là Thu Mai Tố Mai. Chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Chắc là nếu không từng trải qua thì mọi người cũng đã từng nghe từ những lời đồn thổi như là những ngành công nghệ kỹ thuật là của con trai và con gái không thể nào cạnh tranh được với con trai ở lĩnh vực này. Tuy nhiên, để chứng minh cho luận điểm này là sai thì trong series Women in STEM mà mình chuẩn bị làm tới đây, mình sẽ mời những người phụ nữ đang làm việc trong ngành này để chia sẻ về quan điểm cũng như là kinh nghiệm của họ để chúng mình, những người có ý định bắt đầu làm việc trong ngành STEM, cùng cố gắng vượt qua những trở ngại ban đầu nhé. Trong tập 1 của series Women in STEM thì chúng ta hãy cùng đến với sự bắt đầu của những người phụ nữ này trong lĩnh vực của họ và quan điểm của họ về sự đa dạng giới tính trong ngành người ta nói bị thống trị bởi con trai. Cùng bắt đầu thôi! Cô là thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Lan Hương, hiện đang làm giám đốc y khoa của công ty Bayer Việt Nam. Hey everyone, my name is Maya. And I work as a Chief Delivery Officer for a tech company which called Keep Studio. Chị tên là Hà, chị cũng là cựu học sinh AMS khóa 1417. Thì trước đây ở AMS thì chị học chuyên hóa và sau đấy thì chị đi du học ngành Biochemistry ở bên Mỹ. Sau chị học thì chị tốt nghiệp khoảng trong vòng 3 năm, sau đó là chị học lên PhD, tức là bằng tiến sĩ ở bên này ấy. Thì học PhD ở bên Mỹ nó free, nó miễn phí, thế nên là học thẳng lên được chứ không cần phải qua master hay là qua thạc sĩ. Và bây giờ thì chị đang làm nghiên cứu sinh, PhD student ở một cái research institute tên là Mount Sinai School of Medicine ở New York City. Nếu các bạn muốn hỏi cô về ước mơ lúc còn bé của cô, về sự nghiệp, về công việc như thế nào, thì có lẽ các bạn cũng sẽ rất là ngạc nhiên. Lúc bé là cô rất thích con đường ngoại giao và cô mong muốn là một cái công việc gì đó để được đi lại rất là nhiều, để được giao tiếp rất là nhiều với nhiều người. I guess like everyone was dreaming about like some of the quite strange professions during our childhood. Yeah. But as far as I'm concerned, I remember that I did want to become a doctor when I was quite small, and that was quite a big dream for me. But then I guess when I was at school, I didn't like chemistry or biology a lot, and I was like, okay, probably I should reconsider my choice in terms of the future profession. But you know, I have so many friends who pursued their degree in medicine, and they are currently doctors, and they had absolutely the same feeling. But for me at that moment, that was quite a sign that probably doctor is not the best one for me. Thì ước mơ hồi bé của chị thì chị thích làm giáo viên. Giáo viên thì có thể là hồi đấy thì chị thích làm giáo viên dạy tiếng Anh hơn. Nhưng mà khi mà lớn lên là chị học hóa nhiều hơn hay là học sinh nhiều hơn, thì bây giờ chị đang làm nghiên cứu sinh ấy, thì chị cũng muốn sau này theo đuổi con đường gọi là academia, tức là kiểu học thuật thì như thế. Thì bây giờ chị vẫn muốn đi dạy, vẫn muốn làm giáo viên, nhưng mà sẽ thiên về những môn khoa học hơn. Nhưng rồi cuộc sống cũng đưa đẩy và cô rất là cảm ơn ông sinh thành ra cô, bố cô đã là cái người mà truyền cảm hứng và có cái ảnh hưởng lớn trong cái việc mà quyết định cái con đường sự nghiệp của cô sau này. Ông có nói với cô một câu rằng con nên học một cái nghề gì đó thực sự nó là nghề, và cái nghề đó giúp được nhiều người, thì luôn luôn ở trong bất cứ một xã hội nào thì cũng được tôn trọng và có ý nghĩa của cuộc sống con ạ. Và lúc đó thì ông giới thiệu cho cô về ngành y, thì lúc đầu cô cũng rất là ngạc nhiên và cô cũng cảm thấy chưa có được thực sự được thuyết phục. Nhưng rồi với những cái hứng thú, đam mê trong cái môn sinh học thì từ từ cô tìm hiểu và cô cũng quyết định theo lời khuyên của ông là đi vào học ngành y.
I would say that we had informatics from like 5 year. Yeah, like it was quite from the beginning of the secondary school. So I was just studying it and I enjoyed it. And I took part in a few Olympiads for informatics as well. I love math. So that was something which I would probably consider for my future at that time. And I've just learned some of the additional things in online resources. Like I took a few of the courses in edX platform, Coursera platform, and I was just checking that. And overall, I did like it. So I've just decided, okay, probably I can take it. Thực ra thì chị nghĩ là gia đình của chị có ảnh hưởng rất là lớn đối với chị trong việc chị lựa chọn ngành STEM. Anh chị hồi trước cũng là học lớp chuyên hóa ở trường Am. Sau đó là bố mẹ chị thì đều là dược sĩ. Đó, thế nên là từ bé đến lớn là chị đã kiểu gọi là được ảnh hưởng bởi gia đình rất là nhiều. Và khi mà chị học những cái môn như kiểu là hóa sinh ấy, thì chị được những người trong gia đình giúp đỡ rất là nhiều, nên là chị cảm thấy là cái việc học của chị nó dễ dàng hơn. Và chị hiểu hơn về những cái đấy, nên là chị thấy chị thích và chị theo đuổi hơn. That's a really great question. Because I've been asking myself about that like throughout all of my university studies, and I was like, I founded a Women Tech Makers community in my home city as well, and I'm leading that, which has quite similar goals as yours one. But in general, when it comes to like gender diversity in STEM nowadays, I would say that right now it's getting better and better every year, and that's probably because of such activities as you are running, some communities. Because when I started my studies at the university, there were only 5 girls in my group out of like 30 of men, and that was really very strange thing to for a girl to choose computer science or like software engineering directions. But I would say that probably when I was starting my studies, that was already not a big shock, and there was already a lot of the different activities for girls, and lots of people were encouraging girls to choose STEM fields. But I would say that there is still a problem with that, and I guess like thanks to such activities as we are running, and we are spreading the information that STEM field is really for women and they can choose that. Like basically it's not only about women, like everyone are very welcome to choose the direction which are they like keen on. Chị nghĩ là ở bên Mỹ ấy, thì cái sự đa dạng về giới tính trong nghiên cứu nó không quá là rõ rệt ấy. Tức là bây giờ kiểu đàn ông hay phụ nữ, hay là kiểu nghiên cứu các nhà khoa học kiểu nam hay nữ thì đều được đối xử bình đẳng như nhau. Đấy là ở bên Mỹ. Và chị thấy cái tỷ lệ gọi là cái phần trăm học sinh, phần trăm giới tính giữa nam và nữ trong các cái ngành này thì chị nghĩ là dần dần nó cũng đang cân bằng ấy. Trước đây thì có thể là nam sẽ nhiều hơn nữ trong cái mảng STEM, nhưng mà bây giờ thì nó đang gần như là cân bằng lại với nhau, nên là cái sự phân biệt giới tính nó không rõ ràng như xưa nữa. Không rõ ở Việt Nam như nào. Việt Nam thì chị chưa tìm hiểu, nhưng mà chị nghĩ là ở Mỹ thì nó rất là accepting. In general, yeah, there was like few of the small situations wherein professors were joking, really very like it was really very inappropriate. But like personally, I haven't experienced really major problems. But in the meantime, there were a few girls which were experiencing such situation really quite often, and it was like really strange and like really
that was hard even to believe, because it was not that far, and a lot, like it was not that like lot of years before ago, and yeah, it like at that time it was already quite popular and quite obvious to girls to enter software engineering directions, and it was just strange for professors to joke and just have such situations, but yeah. Chị thì chưa bao giờ gặp cái chuyện đấy, bởi vì thật ra rất là thú vị là cái đa số những cái major mà chị học ở đại học ấy thì rất là nhiều con gái, và các bạn nữ học rất là giỏi. Các bạn nữ học rất là giỏi luôn, nên là chị chưa gặp phải cái việc phân biệt giới tính bao giờ. Chị không rõ về các ngành như kiểu máy tính, computer science hay những ngành engineering thì có thể là cái sự khác biệt này nó sẽ rõ rệt hơn, nhưng mà những ngành như kiểu là hóa sinh như kiểu bọn chị thì nó chị nghĩ là con gái tỷ lệ trai gái và kiểu cái sự đối xử với nam và nữ nó khá là giống nhau. Nhưng mà chị cũng có gặp một số trường hợp, tức là không phải chị gặp nhưng mà một số bạn bè của chị có kể lại là có một vài giáo sư thì kiểu gọi là phân biệt giữa nam và nữ rất là nhiều ấy. Ví dụ như là họ sẽ muốn lắng nghe ý kiến của một cái male scientist hơn là của một ví dụ của một học sinh nữ chẳng hạn như thế, và họ sẽ họ có những cái biểu hiện nhưng họ không thể hiện hẳn ra, họ không nói thẳng ra, nhưng mà họ ví dụ như là trong một cuộc họp chẳng hạn thì khi mà một cái người nữ phát biểu ý kiến thì họ thường là họ sẽ kiểu brush away, kiểu cho qua, và họ không có bao giờ revisit hay là không có value những cái ý kiến của những gọi là female scientist. Đó thì cái trường hợp đấy có xảy ra nhưng mà nó không phổ biến. Họ có thể có thời gian để họ giải quyết được những cái công việc cá nhân của mình, nhưng sinh viên trường y thì không. I remember that for me it was quite challenging during the very first year, and I was not quite sure whether that direction is even for me. Chị nghĩ là cái khó khăn lớn nhất mà chị gặp phải đấy là sự kiên trì